Phúc Thiên Nghi Đường xin mến chào các bạn. Đây là củ hành tây cho vào để xào vậy. Hôm nay Phúc làm món đó là thịt gà xào bằng như vậy. Hôm nay Phúc chúc cho các bạn và gia đình các bạn một ngày mới tốt lành, hạnh phúc và thành công nhé. Rất là thơm luôn các bạn. Đó là thịt gà xào lắm, quá thơm luôn các bạn ơi. Mình lại nắp lại 5 phút rồi đem xuống thôi. Đây là các bạn, đã hoàn tất rồi. Thịt gà xào lách, đó là của hành tây nè các bạn, có đông trùng hạ thảo nè và đầy đủ các bạn. Còn đây là nước mắm thấm, đây là chia leo, nhâm nhi vài lon nước ngọt có ga nha các bạn. Mời các bạn mới phút nha. Bye bye các bạn.